Chào chị nhé. Nhà cháu chuẩn bị bàn giao cho khách này. Đấy, thì nhà cháu thì chỉ vào chỉ theo màu phanh cần thôi nhá, chứ cũng không sơn nhá. Đấy, nhưng nhà cháu thấy thế này cũng ok phết rồi đấy. Đấy, cần màu gì thì chỉ màu đấy thôi, đơn giản thôi, nhưng mà cũng khá là ok. Đấy, chia lại khoen này cho khách này. Thì, cần màu đen thì đi màu đen. Dạ, cũng ok phết đấy cụ nhỉ. Đấy. Trong cô đơn ta chẳng nghe ta giận hờn, yên cho những giọt sâu buông, yên trong gió bụi màn sương, yên nào cho hết Con có quay, con có quay. Vậy ạ.